Tết nó là một từ thiêng liêng nhất, là ngày hội của nghệ sĩ luôn. Là cơ hội để mình tụ tập bạn bè, đi ăn, đi uống những cái người mà lâu mình không gặp. Có bố mẹ và bên cạnh. Có đầy đủ thành viên trong gia đình trong đêm 30 để chúng ta cùng được ngồi ăn mâm cơm với nhau và cùng được xem táo quân. Đi cùng với gia đình, đi ra bờ hồ và đón giao thừa ở đấy xem bắn pháo hoa. Tết 2 năm gần đây với dịch nó cũng khác rất là nhiều. Dịch dã cũng đang căng thẳng. Điều đầu tiên là tôi phải theo đúng cái quy định để liên tục thực hiện các cái biện pháp an toàn phòng chống dịch và sẽ chỉ có đoàn viên cùng với những người thân thiết trong gia đình thôi. Cả nhà sẽ ngồi trong xe, chúng tôi sẽ lượn nhiều những con phố. Sẽ phải chọn lựa những cái điểm đi để giữ an toàn cho bản thân cũng như là gia đình nữa. Tôi muốn tận hưởng trọn vẹn cái không khí Tết. Khi mọi người đầy đủ và ăn một cái Tết dù nghèo hay dù thiếu thốn nhưng được nhìn thấy nhau, được gửi những lời chúc tốt đẹp cho nhau, như thế là hạnh phúc rồi. Người đi làm ăn xa quê nếu như không về được thì hãy đừng buồn, hãy vui lên. Mọi người hãy nhớ là FaceTime rồi lại gọi cho nhau nhé để nhìn thấy mặt nhau. Chủ yếu là trái tim của chúng ta hướng đến nhau và phải luôn luôn lạc quan và vui vẻ. Tết ở gần hay Tết ở xa thì ở trong tim ta, ở đâu cũng là Tết. Chỉ cần vang lên tiếng cười thế là Tết. Dù ở xa đến đâu thì cũng là Tết. Có gia đình bên cạnh tạm biệt năm cũ và chào một năm mới đến. Văn Dung xin chúc tất cả mọi người, tất cả người dân ở quê hương Thanh Hóa, quê hương của Văn Dung, một năm mới bình yên này. Đón một cái Tết an toàn và sức khỏe, tràn ngập hạnh phúc và yêu thương. Luôn luôn vui vẻ, mạnh khỏe và tràn đầy sự mới mẻ. Chúc tất cả chúng ta sẽ sớm vượt qua đại dịch, sớm tăng trưởng mục tiêu kép. Mọi việc tốt đẹp sẽ đến và tính nhà phát triển. Mọi người đều cảm thấy có nguồn động lực mới để bước vào một năm Nhâm Dần thực sự là mãnh liệt như một con hổ và không còn khổ nữa. Một năm Nhâm Dần tinh thần thoải mái, thư thái, bình an. Thôi, Việt Bắc không lan man nữa. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới.